Chúng mình là Buka Snow, chào mừng các bạn đã quay trở lại. Hôm nay chúng mình sẽ cùng với các bạn móc một mẫu móc khóa hình trái tim như thế này ha. Thì để móc mẫu móc khóa này thì mình sử dụng len nhung mèo, có kích thước cỡ sợi là khoảng 3mm. Nhung mèo thì nó như thế này, sợi nó to, phồng như thế này ha. Thì kim mình sử dụng để móc mẫu này sẽ là kim có kích thước là 3.5mm ha. Mình sẽ sử dụng bông gòn để mình nhồi vào trái tim này. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng một cái khoen móc khóa như thế này ha. Các bạn chuẩn bị cho mình là một kim đánh dấu ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc mẫu này. Trước hết để móc phần trái tim này thì mình sẽ móc hai phần đỉnh của trái tim, nó sẽ là hai mảnh ha. Sau đó là mình sẽ gáp nó lại và mình sẽ móc thu nhỏ dần để tạo hình trái tim. Và mình sử dụng một ít len thừa để mình làm cái nơ để mình đính như thế này. Nếu mọi người thích cái phần dây này á, thì mọi người cứ comment lại ha, rồi mình sẽ làm một cái clip khác. Thì ở clip này mình sẽ hướng dẫn mọi người móc bằng trái tim ha. Rồi chúng ta sẽ sử dụng len màu hồng này để làm trái tim ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc đây. Để móc hàng đầu tiên chúng ta sẽ tạo vòng tròn mã thuật ha. Mọi người quan sát mình tạo vòng tròn mã thuật. Sau khi mình tạo được vòng tròn mã thuật với mũi đơn đầu tiên, mình sẽ đánh dấu lại ha. Rồi ở hàng đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là 6 mũi đơn. Mình đã có một mũi đơn rồi, mình sẽ móc tiếp 5 mũi đơn nữa. 2 3 4 5 và 6. Sau đó mình sẽ rút vòng này lại. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành hàng thứ nhất. Để móc hàng thứ hai thì mình sẽ gỡ kim đánh dấu. Tuy nhiên là mình sẽ không có móc mũi dời để kết hàng ha. Mình gỡ kim đánh dấu rồi mình sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này và mình móc lên một mũi đơn để bắt đầu hàng thứ hai. Rồi sau đó mình sẽ đánh dấu lại cái mũi đơn đầu tiên của hàng thứ hai nè. Rồi ở chân này thì mình sẽ móc mũi tăng gồm có 2 mũi đơn. Thì mình đã móc được một mũi đơn rồi, mình sẽ móc tiếp mũi đơn thứ hai. Mình sẽ tiếp tục lặp lại cách móc vừa rồi, làm ở mỗi chân mình sẽ móc một mũi tăng ha. Mình lặp lại 6 lần. Ở đây đã được một lần rồi, mình sẽ tiếp tục móc đây. 1 2 và mọi người sẽ lặp lại như vậy. Rồi sau khi mà mình móc cho đến khi mình đụng cái kim đánh dấu này, tức là mình đã hoàn thành xong một hàng. Ở hàng thứ ba mình sẽ gỡ kim đánh dấu và mình sẽ móc vào chân đó một mũi đơn. Rồi mình sẽ đánh dấu lại chân đầu tiên ha. Ở hàng thứ ba này mình sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn và mình sẽ tiếp tục móc mỗi chân một mũi đơn như vậy ha. Hàng móc thứ tư chúng ta sẽ lặp lại cách móc như hàng thứ ba. Mình gỡ kim đánh dấu và mình móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Rồi khi mà mình kết thúc hàng móc thứ tư này, mình sẽ kéo đoạn len dài một tí ha, như thế này, rồi mình cắt len. Chúng ta tiếp tục làm một mảnh từ hàng thứ nhất cho đến hàng thứ tư tương tự như vậy, và đến lúc mà kết thúc hàng thứ tư chúng ta sẽ không cắt len ha. Đối với mảnh mà mình đã cắt len ra thì mình sẽ tạo một mũi giả để mà khi mà mình nối hai mảnh lại nó sẽ không có cái lỗ hở nha.
mọi người quan sát cách mình làm ha. Rồi ở mảnh móc thứ hai này mình sẽ không cắt len ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành nối hai mảnh lại. Thì khi mình kết thúc hàng móc cuối cùng nè, mình sẽ quay cái này lại như thế này ha. Mình đâm kim từ phía sau. Đó. Rồi mình sẽ nối vào một cái chân bất kỳ của mảnh này. Rồi mình nối vào chân này ha. Rồi mình sẽ móc một mũi đơn. Rồi sau đó là mình qua bên cái mảnh mình nói đó, mình sẽ móc các mũi đơn như bình thường ha, và mỗi một bên mình sẽ móc được 12 mũi móc ha, 12 mũi đơn ấy. Rồi mũi thứ hai rồi đó, mũi thứ ba, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Rồi sau khi kết thúc 12 mũi mình sẽ qua cái mảnh thứ nhất này, mình móc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Sau khi mà mình móc đủ 24 chân móc nè ha, thì mình sẽ qua bên cái mũi đầu tiên nè. Mũi đầu tiên nó sẽ nằm phía hơi khuất như thế này ha. Nhưng mà các bạn có thể nhìn thấy nó là nó cao hơn những cái mũi ở dưới, thì mình sẽ đâm qua nó nè. Và mình sẽ không có móc mũi dời để kết hàng nữa ha, mình sẽ móc nó là một mũi đơn luôn ha. Đó, thì mũi đơn này sẽ tính là mũi đơn của hàng thứ 6. Mình sẽ đánh dấu lại. Rồi mình sẽ tiếp tục móc hàng thứ 6 ha. Được một mũi đơn rồi mình sẽ tiếp tục móc lần lượt mỗi chân một mũi đơn, mình móc 3 mũi nữa ha. 2, 3 và mũi thứ tư. Rồi bây giờ mình sẽ thực hiện móc mũi giảm. Thì mũi giảm mình sẽ móc như sau. Rồi, mình thực hiện xong một mũi giảm rồi, mình sẽ tiếp tục thực hiện thêm một mũi giảm nữa ha. Rồi sau khi hoàn thành xong 2 mũi giảm, mình sẽ móc lần lượt mỗi chân một mũi và mình móc 8 mũi đơn ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8. Rồi đến cạnh bên đây mình sẽ lặp lại 2 mũi giảm ha. Mình sẽ móc mũi giảm thứ nhất. Rồi đến mũi giảm thứ hai. Rồi sau đó mình sẽ móc các mũi còn lại là mỗi chân một mũi đơn ha. 1, 2, 3 và 4. Thì khi mình đụng chân đánh dấu đó, cái kim đánh dấu này nè, là mình đã hoàn thành xong một hàng rồi đó. Chúng ta tiếp tục móc hàng thứ 7 ha, mình gõ kim đánh dấu nè. Rồi mình móc vào chân này là một mũi đơn. Rồi mình lại đánh dấu lại, nó là mũi đơn đầu tiên của hàng thứ 7. Rồi mình sẽ móc thêm 2 mũi đơn nữa ở hai chân kế bên. 1,
2. Rồi. Và mình tiếp tục thực hiện mũi giảm ha, mình móc 2 mũi giảm. 2 mũi giảm đầu tiên. Rồi mũi giảm thứ hai. Rồi. Sau khi thực hiện xong 2 mũi giảm, mình sẽ móc tiếp tục là 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Đó, qua bên cái cạnh bên đây mình lại móc 2 mũi giảm ha. Này, mũi giảm đầu tiên. Rồi tiếp tục mũi giảm thứ hai. Mình sẽ còn lại là 3 mũi đơn. Và mình tiếp tục móc 1 2 và 3. Mình đã hoàn thành xong hàng thứ 7. Chúng ta tiếp tục móc hàng thứ 8 ha. Mình cũng gỡ kim đánh dấu và mình bắt đầu móc 1 mũi đơn. Rồi qua chân cái bên mình sẽ móc 1 mũi đơn nữa ha. Rồi đến đây mình sẽ thực hiện mũi giảm. Mình sẽ thực hiện 2 mũi giảm ha. 1. Rồi mũi giảm thứ hai. Rồi. Ở giữa này mình sẽ móc là 4 mũi đơn lần lượt ha. 1 2 3 và 4. Sau đó mình lại thực hiện 2 mũi giảm. Rồi, mình còn lại là 2 chân ha, mình móc 2 mũi đơn. Rồi mình hoàn thành xong hàng móc thứ 8. Rồi chúng ta móc hàng móc thứ 10. Mình móc qua đây 1 mũi đơn ha. Rồi mình đánh dấu lại. Rồi ở đây mình sẽ thực hiện 2 mũi giảm liên tiếp ha. 1 mũi giảm nè. Rồi mũi giảm thứ hai. Sau đó 2 chân tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân 1 mũi đơn. 1 2. Rồi mình lại thực hiện 2 mũi giảm. Rồi mình còn lại 1 chân cuối cùng ha, mình móc 1 mũi đơn. Ở hàng móc thứ 10 cũng là hàng móc cuối cùng ha. Mình gõ kim đánh dấu và mình sẽ thực hiện là 4 mũi giảm để mà thu nhỏ cái vòng móc này lại ha. Rồi mình sẽ thực hiện mũi giảm. 1 mũi nè. 2 3 rồi mũi cuối cùng. Thì sau khi mà mình hoàn thành xong mình sẽ kéo lên dài một tí và mình cắt ha.
Hôm nay chúng ta đã cùng nhau móc mẫu móc khóa hình trái tim vô cùng đơn giản nhưng cũng không kém phần đáng yêu như thế này ha. Cảm ơn mọi người đã cùng mình móc len ngày hôm nay. Hy vọng là mọi người sẽ thích video này. Mong rằng mọi người cho mình xin một lượt like, một lượt đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để chúng ta có thể gặp nhau vào những video sắp tới ha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye.